Nhiều năm nay, du khách đi qua khu vực trung tâm thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đều không khỏi tò mò đặt câu hỏi vì sao trước cửa nhà văn hóa thành phố lại có một cây thị lù lù án ngữ. Lạ một điều là khu vực trước đây đầy bóng cây xanh, nhưng kể từ khi quy hoạch thì chỉ duy nhất cây thị này là không ai dám đụng đến, nay nằm trơ vơ giữa bãi đất trống thênh thang. Theo điều tra nhận được nhiều quan tâm đăng trên báo Pháp Luật và Thời Đại, câu chuyện bắt đầu từ hơn 10 năm trước. Ngày ấy, khu vực này còn sum xuê những cây cổ thụ tựa như một cánh rừng. Tại khu đất định xây dựng nhiều công trình lớn này, máy móc ầm ầm san bằng mọi chướng ngại vật. Mọi cây cổ thụ đều đã được di rời, nhưng riêng cây thị thì có vấn đề. Máy ủi, máy xúc cứ đến gần định triệt hạ cây thì lần nào cũng vậy. Khi thì xích bỗng nhiên đứt, khi thì máy móc đang gầm rú bỗng nhiên chết lặng. Chuyện lạ này lặp đi lặp lại nhiều lần, đến khi cả khu vực đã hóa thành bãi đất trống thì riêng cây thị vẫn kiên cường bám trụ. Bỏ phương án dùng máy móc di rời cây, người ta thuê nhân công chặt gốc, nhưng có cho vàng cũng không ai dám làm. Cuộc chiến giữa cây và máy tiếp tục giằng co. Cơ quan chức năng tiếp tục nhiều lần điều máy móc đến, thì những chuyện lạ nêu trên cứ lặp đi lặp lại. Chỉ riêng trong năm 2011 đã 3 lần định di rời cây, một lần đầu năm, 2 lần giữa năm, nhưng lần nào cũng thế, cứ tiến đến gần cây là tự dưng máy sinh bệnh. Người ta tuân thủ nguyên tắc có thờ có thiêng, có kiêng có lành, nên đã thắp hương xin cây nhiều lần, nhưng thần cây có lẽ không chấp nhận. Lúc đầu ban quản lý dự án cho rằng xe hỏng là do máy móc hoặc có vấn đề từ người lái xe. Họ đã khắc phục bằng cách thay xe nhiều lần, đổi lái xe liên tục. Vậy mà vẫn không sao đến gần được. Nếu có đến gần thì bỗng nhiên chết máy, nhưng khi đưa xe đến khu vực khác làm việc thì lại nổ ầm ầm bình thường, như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Thậm chí có lần xe đứt hẳn xích, khiến người ta phải thay toàn bộ xích mới cho xe. Có lần người lái xe hoa mắt, khi đến gần cây bỗng nhiên rời vô lăng, nhảy xuống đất ra về. Có người lái xe sau khi không tấn công được cây thì hoảng sợ nhất quyết xin chuyển công trình. Vậy tương lai của cây thị sẽ ra sao? Tất cả đành thống nhất giữ nguyên cây thị ở vị trí đó. Bà ơi, cháu nghe kể rất nhiều về cây thị này ấy. Vâng. Thì bà có thể bà năm nay bao nhiêu tuổi rồi ạ? Năm nay 86 tuổi rồi. Ồ, 86 tuổi ạ. Vâng. Bà tên là Đây gì đây. ạ? Tên là Hoàng Thị Long. Đây là cháu của cụ đây. Là cháu đấy ạ. Ừ. Cùng một gia đình ạ. Cùng với gia tộc chín nữ ra hết. Vâng. Chứ không phải người đâu lại đây đâu. Vâng. Thế nhưng mà đi bé thì vậy thì cụ đã bắt ở Hà Nội ở với cô, bắt về đây để phải hướng về đây. Còn con trai rất là nhiều mà cụ không vượt người nào. Vâng. Đấy, để thế. Thế thì bây giờ quay lại là phải trông coi gánh vác, không đi đâu được. Vâng. Thế. Tại sao mà cháu thấy ban ngày bà hay tới đây nhỉ? Bà hay ở đây? Đấy. Là Không muốn tới cũng phải tới.
Là vì cụ tôi bắt là tôi phải đến, không đến là người không thấy thì thấy tiếng thôi. Phải lên trông nom cắn pháp rồi thì là dọn dẹp. Của Cụ nhà ta à? không phải của ai. Cụ Đấy. nói á? Ừ, Tức là cụ của bà ấy ạ? cụ của nhà tôi đấy chứ. À, Ừ. Ông cụ của nhà tôi cái cơ ngươi là hết cả các cụ là tôi là cháu đó. vâng. Mà bé bé thì để chú cái bối ghế đi. Ghế nhiều mà. Tức là cụ lúc sinh thời là bảo bà là phải đến đây trông nom thường xuyên ạ? Ừ, phải đến đây trông nom là coi như là phải bắt thì phải bắt từ bé rồi mà. Thế là từ bé là bà đã phải ở đây trông nom rồi ạ? Vâng, nhà ở đây đó. Đi trên ngủ trong mát. Em bán nước mía ở đây lâu chưa? Em bán lâu ạ. Anh bảo này, em có biết cái cây thị ở bên kia đường không? Em biết anh. Hồi trước như thế này mà cung hóa nó lúc xây này người ta cũng không rời đi được ấy. Ừ. Xây hẳn cả sân này mà có rời đâu, bao nhiêu xe đến có rời đâu mà. Ừ. Sao em không ra gốc cây thị mà bán nước? Đi bán đấy làm gì anh? Chỗ này bán không thích thôi. Đây mát hơn. Ở đây còn có khách ra đây bán, ai dẫn ra đấy mình bán. Thế còn thì là ở đây là cái này thì ông ấy mới ra đây. Ông ra đây thì cái lúc thì tôi đi làm cũng làm việc nhà nước. Thế xong những cái tôi mới về tôi mới thấy ông thì tôi bảo về này, chú ơi là sao chú để nắm ấy cái này của nhà chúng tôi, của cụ tôi đi. Thế chú bảo tôi chứ ấy đấy, bảo chú chứ ấy thì mặc chú bảo chú nghe thôi, có chú chứ ấy tí nữa ai kêu chú về đâu. Thế tôi đi về trong nhà tôi ở đây. Thế thì ông ở đây thì coi như là chỉ đèo một cái, không đèo được cái thì quỷ chết ngay đó. Ôi dồi ôi. Đấy. Thế còn những cái chuyện khác ạ, bởi con thấy là ngày xưa mà khi giải tỏa nhà đất ở đây ấy, thì có rất nhiều những cái xe công trình, xe máy xúc thì họ không thể mà bứng được cái cây này lên ấy. Không thể bứng được mà không thể vào đây. À, Của nhà nước của các ông rất là to, 3 cái xe đậu đến cái bập này, bập bên dưới kia thì là không chết hẳn, không đi nữa. Thế xong những tôi quay lại tôi nghĩ tôi cũng thương hại. Thế tôi vào tôi tắm ba đến gương lên tôi mới khấn cụ tôi vào thôi. Con cháu nó đến đây thì nó cũng là dại dột hết, nó không biết. Rồi cụ tha thứ cho thì để cho cháu nó thì là cho xe cho nó lấy được về cho nó về đi, thì nó biết thì biết, nó không biết thì về sau này hằng hay. Thế tôi bảo vậy cái thì ra thì tôi bảo cụ tôi đấy thì đi ra lên xe đi. Thì lên xe thì chẳng phải khó gì nữa, chứ lên một cái thì chạy thôi. vâng. Đấy, 3 cái xe dưới đây, các cụ đấy rất là tốt. Ai lại đây xin cái gì về xin độc xin lung chẳng hạn là xin cái gì về cụ ấy cho ngay. Những người không có con hàng chục ngày mà thì không để người con trai, chỉ có một đứa con gái thôi lại đi khóc lóc mãi. Về sau thì tôi bảo đi vào mà xin cụ van cụ đi, cụ hướng cho. Thế tất cả 10 con người mà hướng được con trai cả, không hướng một người con gái nào. Đấy. Thế Cho con hỏi lại một chút là cụ ở đây là cụ cây hay là cụ thân sinh ra bà mà mất ở đây hay như nào ạ? Tôi nói rằng mà nghe vậy không phải mất ở đây. Chứ còn ở trong này thì của nhà cụ thì nói thật chứ vàng cũng nhiều, của cũng nhiều. Mà người ra đi thì có 3 con người, 3 cái đầu để đây. Đấy. Còn cái thân người thì đem về nghĩa trang để. À, tức cái đầu lại để đây. Để đây. Để chôn ở gốc cây thị này. Ừ, chôn ở dưới cái đất này sâu chứ. Là coi như của thì nhất là nhiều. Không ai nắm đào để chờ vào đó cả. Chứ nên các ông đại đêm muốn lấy cái cây này đấy là sao lấy được. Mà muốn đào cũng không thể đào nữa mà. Người nào muốn mà bảo không nghe là coi như quật ngay. Có thể là vì như vậy mà cái cây thị nó thiêng đúng không ạ? Nó thiêng là thiêng của các cụ đấy. Quay vào thì chứ quay, chứ còn cháu mà quay vào trong này không được nhá, rồi quay lung tung không được nhé, bà bảo phải nghe chứ không được đâu nhá. Cái này ở đây không phải là cái chỗ này không phải là chỗ mới này đâu, cái chỗ này là chỗ nhiều đời lại rồi cháu à. Cháu em phải chụp ảnh và vẫn nhiều đấy thôi cháu ơi. Bảo chú đi chụp ảnh vào đây. Chụp ảnh ở ngoài thôi, không được chụp ảnh vào đây đâu, đi câu bị phạt đấy. Để tí nữa nói chuyện với cụ xong ạ thì mình quay những cái lẻ tẻ để sao em hiểu không? Bây giờ chú trọng vào ấy đã. Bây giờ chứ chụp vào đấy cơ vì sao vậy bị phạt đấy mà. Đây cụ không phải là ai đến đây mà chụp vào cái của cụ ở đây được đâu mà. À, tức là không được ấy à? Không được chụp vào ảnh của cụ vào chứ. Nó thế chứ. Bây giờ vẫn nói về chú lại kia chứ trong cái bia này đấy tôi mới nói mà nghe. Cái con đường này không làm, nhưng mà cái chú ở trong này thì không biết gì tốt gì xấu.
mới ra đây là mới làm đi vào đây, là định phá phát nhưng mà không phá được. Thế là mới đi vào đây cái thì cái thằng ấy thì mới làm ra đây cái thì coi như là để là nó mới đem đi trộn xi măng, nó mới quét cái vào cái bia đó, nó quét vào cái bia cái thì cụ tôi quật chết ngay đấy, chết ngày đấy 3 người. Thế tôi lên tôi bảo cụ ơi làm sao cụ để làm vậy mà con không biết cái gì, tại làm sao mà nó lấy bia của cụ nằm ở đây không ai nắm chờ, mà nó để chờ vào nó không được thì nó đem lấy xi măng, nó đem đi quét vào đây không thấy tên nữa. Thì làm sao tao không chết. Con đang tò mò là tại sao bà lại có thể có được những cái giao tiếp với cụ nhỉ? Tức là ở trong suy nghĩ của mình à? Không suy nghĩ gì. Lúc bây giờ là cụ có giấy ghi lại cho cơ mà. Ghi lại cho bây giờ còn có mà hoàn toàn cụ bảo giữ không được cho ai. Không cho ai biết. Vâng. Thế là chỉ có con biết thì con phải giữ. Con không được đưa cho ai mà không được cho ai biết. Cái này thì thấy linh thiêng thì chỉ biết linh thiêng thôi, chứ còn chị thì không mình ít tuổi mình chưa biết được, không khám phá được cái đấy. Nhưng mà mình cũng không dám động vào, Không đúng dám không? động, chị không bao giờ chị gọi là mình, ví dụ chị bán hàng đây thì rằm mấy này các thứ chị cũng đến thắp hương. Thế thôi, còn đâu như thế nào thì mình cũng không biết, cái đời mình thì mình không biết được. Vâng. Thế có cụ thì trước thì nhà cụ ở đấy. Thế ngày xưa đây là dân làng xóm thì sau rồi giải tỏa hết đi thì cụ lại về đến kia cụ ở. Thế giờ cụ lại ra cứ hàng ngày cụ ra thắp hương đấy. Này, chị có biết tại sao mà ngày nào mà cụ cũng ở đây không? Thì ý của cụ là cụ bảo là cái thị ngày xưa là nhà cụ. Thì bây giờ cụ ra Đông Nom thắp hương thắp khói vậy. Đấy, cả có đứa con gái nhà cụ nữa. Nhưng mà kể cả nhà cụ thì cũng làm gì có cái động lực mà ngày nào cũng ra đây. Ngày nào cũng ngồi vậy. Ngày nào cũng thế. Mang cả cơm và cháo ra ăn. Còn đấy còn như thế nào thì chị cũng chịu chết thôi. Ngày nào cũng ngồi đấy. Chị thấy cũng đông người thắp hương đấy. Vâng. Ví dụ như rằm mấy mùng 1 mấy Tết Tư mấy những cái ngày gì là đông người thắp hương. Tức là không chỉ dân ở thành phố mình mà dân ở cả tỉnh, ở các nơi khác đúng không? Các nơi khác thì cũng biết đến, người ta cũng đến đây. Vâng. Cũng người nói thì người gì thôi chứ cũng không biết, người thì bảo là động vào thì chết, người thì động vào thì tâm thần thế nọ thế kia. Đấy, ngày xưa thì chị có một trường hợp, có một cái thằng đấy năm đấy chỉ 20 mấy tuổi thôi. Như kiểu như là rời đày ấy. Ngày xưa cái này không to về đâu, nó chỉ là khung nhỏ nhỏ vậy thôi, đặt một cái hương thôi, nó ra nó đập mà nó không về nữa. Nó cứ ở đấy thôi, nó không về nữa. Thế rồi sau rồi gia đình mới ra cúng khấn thì mượn thầy mượn thợ ra cúng khấn, xong rồi thì xin ngày để xây lên cái to hơn tí nữa. Thế là xây xong, thế là tạ tiếp thứ xong rồi là thằng ấy khỏi. Khỏi xong rồi giờ nó sang bên Quốc nó làm, giờ lấy vợ lấy con bình thường thôi, không có vấn đề gì cả. Nó đập xong nó vẫn cứ ngồi đấy, nó chẳng đi đâu cả. Nó ngồi nó cứ làm nhảm kiểu như đầu tiên cứ tưởng là nó đá cơ. Ngáo đá cơ, nhưng mà không phải. Thì cúng khấn xong rồi thì các thứ xây xong cúng khấn xong, mà xây toàn xây đêm thôi, ban ngày có cho xây, thành phố có cho xây đâu. Thế là cuối năm vừa rồi thì lại phá cái của cái bà đi xây đi. Thế là thành phố là lắp cái này hơn 100 triệu đấy. Tức cái miếu mới này là của thành phố xây. Thành phố làm lên. Vâng. Còn em bảo cái chuyện mà cái cậu thanh niên kia là cái đấy là chị chứng kiến đúng không? Chị chứng kiến. Chị chứng kiến. Có nghĩa là lúc đập đấy chị còn đến, chị còn bảo nó mẹ nó bỏ về, nó còn không về mà. Chị còn đến bảo thôi về đi em, nó cứ làm nhà làm nhảm mà mồm đấy, thì đầu tiên ai cũng tưởng là nó là đá đấm cơ. Chứ không nghĩ là nó bị như thế. Thế về sau coi như là nó mới kiểu gia đình mới biết rằng con mình bị ma làm. Chị bán hàng đây từ mấy năm rồi. Đấy, những cái gì chị nhìn thấy thì chị biết vậy thôi. Vâng. Nói chung là cũng thiêng đấy em ạ. Phần di tích như nào thì chị không biết, nhưng thiêng. Đúng là thiêng đấy. Vâng. Là chỗ đấy là cái đường đấy em ạ. Vâng. Là người ta là định nhổ cũ lên. Đấy, để làm con đường ở đấy, nhưng mà nhổ được đâu. Bao nhiêu xe vào hỏng hết, thế là về sau chấp nhận là để lại chứ. Chấp nhận để lại phải xe con đường vòng ở đây chứ. Đấy. Nói là thiêng đấy em ạ. Nếu về tâm linh là thiêng. Vâng. Rất thiêng luôn đấy, không ngoài tâm động luôn. Vâng. Với một lần nữa chị chứng kiến là một lần cái hội chợ quốc tế đầu tiên, hội chợ Việt Trung đấy. Đầu tiên cách đây là 2 năm, là 3 năm hoặc 4 năm rồi. Đầu tiên.
Có một cái thằng nó thuê cái nhà gần cái lốt của nó gần đấy, nó chẳng làm thế. Làm cứ nằm bò ở giữa cái chỗ cụ ngồi kìa, cứ nằm đấy không nói năng gì cả. Cứ nằm ở đấy. Không nói năng gì hết. 12 giờ đêm taxi phải thuê taxi gọi cụ đây ra để thắp hương cho. Thắp hương cho cái thì đầu tiên là như này, cái miếu của cụ như này thì không sao như này. Quây 4 vòng quanh. Em hiểu chưa? Quây 4 vòng quanh những cái tường bao cái vỉa đấy để coi như là hội chợ đấy cho nó đẹp đấy. Thế là lúc mà cúng xong một cái nó mang nó hất hết những cái đấy là cái gì ra, cái thông bạt đấy ra. Thế là thành phố đến bỏ tượng lên, nó bỏ tượng lên nó phá xuống. Vì không có ai tấm tượng ở đâu, sao để trống hết, không nắm tay vây 4 vòng quanh nữa. Đây vây cái vòng quanh 4 cái tường như này. Đây vây 4 vòng quanh như xưa hội chợ em biết đấy gì. Cái không nó gì lên để cho nó đẹp đấy. Thế là đất. Cái từ đấy đi nguyên cái khu đấy là để trống hết. Vâng. Muốn làm đâu làm nhưng mà muốn dựng cái nào dựng, như riêng cái khu cụ là phải để trống. Vâng. Không nắm vây vào nữa. Thật kỳ lạ, điều gì khiến cho một cụ bà hơn 80 tuổi ngày nào cũng phải ra gốc cây thị ngồi để trông coi. Bà tin rằng có cụ ở cây thị này. Tôi cũng không nghĩ rằng, và tôi cũng không biết nữa, đó là do tuổi già hay là do một cái điều bí ẩn nào đó khiến cụ có một cái nhiệm vụ là phải tới đây hàng ngày đến như vậy. Có lẽ tôi sẽ quay trở lại đây vào đêm nay.